Xin chào các bạn. Đã bao giờ bạn khao khát được rũ bỏ mọi áp lực thành thị để tìm đến tận cung thế giới? Một nơi rừng núi bạt ngàn, không tiếng còi xe, không khói bụi, đẹp như những thước phim thần thoại. Nhưng hãy cẩn thận với những gì bạn ước, vì những thiên đường ở đây không dành cho những người yếu tim. Chào mừng bạn đến với Rong Đông, nơi được mệnh danh là hang động của những người cuối cùng. Ở đây, khái niệm thế giới hiện đại hoàn toàn sụp đổ. Không internet, không đường xá, không xe cộ. Một hang động đá vôi khổng lồ ở độ cao 1.800 mét. Nhưng khó tin hơn là nơi đây lại là nơi cư trú của một cộng đồng đã chọn cách biến mất khỏi nền văn minh. Bạn sẽ không tìm thấy một mái nhà nào đúng nghĩa ở đây, bởi vòm hàng nghìn năm tuổi chính là tấm khiên vững chãi nhất, bảo vệ họ trước những cơn bão rừng khắc nghiệt. Không có đường trực tiếp nào dẫn thẳng đến Rong Đông. Muốn tới đây, bạn phải đi bộ hàng giờ đồng hồ, vượt qua núi dốc, sỏi đá. Đây cũng là lý do khiến ngôi làng gần như tách biệt hoàn toàn khỏi thế giới hiện đại. Theo lời kể của cư dân nơi đây, những người đầu tiên tới hang động này sinh sống là vào năm 1949. Kể từ đó tới nay, 18 hộ dân với khoảng 100 nhân khẩu, hầu hết là người Miêu, vẫn duy trì cuộc sống trong những ngôi nhà làm bằng gỗ và tre. Ban đầu, tổ tiên của họ vì trốn tránh chiến tranh loạn lạc nên đã chuyển vào đây sinh sống. Sau đó, họ dần an cư và không ai có ý định chuyển ra ngoài nữa. Cuộc sống của người dân trong làng khá khép kín. Họ thường làm việc khi hừng đông và nghỉ ngơi khi mặt trời xuống núi. Bởi những hạn chế về mặt ngôn ngữ, người dân trong làng không mấy khi giao du với người ngoài. Họ thích tự cung tự cấp, tự trồng trọt và chăn nuôi trong hang để tạo nguồn lương thực. Họ còn tự dệt vải và may quần áo cho chính mình. Chính quyền địa phương đã từng tạo điều kiện đưa họ ra với thế giới bên ngoài, nhưng được một thời gian, tất cả họ đều quay trở về hang để sống một cách kỳ lạ. Nếu ở Rong Đông, người ta chọn cách ẩn mình, thì tại Atulia, con người phải học cách mọc cánh mới có thể đi ra được bên ngoài. Atulia là ngôi làng có niên đại 200 tuổi ở tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Dân làng cho biết tổ tiên của họ đã chọn vị trí biệt lập trên vách núi cao để định cư, nhằm tránh các cuộc chiến tranh và xung đột bộ lạc. Ngôi làng là một thách thức không hề nhỏ với những ai sợ độ cao, khi nó nằm ở đỉnh vách đá cao 800 mét, độ cao tương đương với tòa tháp Burj Khalifa cao nhất thế giới ở Dubai. Đường vào làng có những đoạn vách đá dốc đến 80 đến 90 độ. Dân làng Atulia sống bằng cách chăn nuôi và trồng cây lương thực như ngô và khoai, nhưng rất khó để đưa sản phẩm xuống núi để bán, nên họ không kiếm được nhiều tiền từ nông sản của mình. Trước năm 2016, để xuống núi, người dân phải sử dụng 17 chiếc thang mây kết bằng dây leo và gỗ mục. Bình thường bạn nhìn thôi đã sợ, nhưng nó lại là phương tiện chính của người dân nơi đây. Còn những đứa trẻ mới 6 đến 15 tuổi phải đeo ba lô, tự leo vách đá dựng đứng suốt 2-3 tiếng đồng hồ để đến trường nội trú dưới chân núi. Do đường xá quá nguy hiểm, trẻ em ở đây chỉ về nhà mỗi tháng một lần. Mỗi chuyến về là một lần cha mẹ chúng phải dùng dây thừng buộc ngang lưng con để kéo lên những vách đá nguy hiểm nhất. Mặc dù vậy, người dân nơi đây hoàn toàn không có ý định rời bỏ nơi này để đi nơi khác sống. Điều khó hiểu này đã tồn tại rất nhiều năm và vẫn chưa có lời giải đáp. Trước mối lo ngại về sự an toàn của người dân trong làng, nhất là những đứa trẻ, chính quyền đã chọn giải pháp lắp đặt hệ thống thang thép vĩnh cửu. 120 tấn thép với tổng cộng 2.556 bậc thang được khoan trực tiếp vào vách đá bằng những mũi khoan chuyên dụng. Công việc thay thế thang cũ bằng thang thép được hoàn thành vào năm 2017. Không những đã giúp bọn trẻ tới trường an toàn, người dân đi lại dễ dàng hơn, đồng thời mở ra xu hướng phát triển du lịch ở ngôi làng bí ẩn này. Nếu lịch sử nói rằng bạn không có lối thoát, bạn sẽ chấp nhận số phận hay tự tay đục thủng cả một ngọn núi để tạo lối đi riêng cho mình. Guolian. Tại Guolian,
người ta đã chọn cách thứ hai. Đây không phải là một dự án của những tập đoàn tỷ đô hay các kỹ sư tốt nghiệp đại học danh tiếng. Đây là cuộc chiến sinh tồn của 13 người dân không có gì ngoài sự kiên trì điên rồ. Bị cả thế giới cô lập sau bức tường đá cao 200 mét, để không bị lãng quên và trở thành một ngôi làng ma, họ đã làm một việc mà các nhà kiến trúc bấy giờ gọi là tự sát. Đó là dùng búa và đục để xuyên thủng trái tim của dãy núi Thái Hành. Suốt 5 năm ròng rã, 1825 ngày đêm không nghỉ, tiếng búa đập vào đá là bản nhạc duy nhất vang lên tại hẻm núi này. Họ không đo lường sự tiến bộ bằng mét, họ đo bằng số lượng đục thép bị mòn vẹt. 12 tấn thép đã nằm lại trong lòng đá để đổ lấy 1,2 km đường hầm xuyên sơn huyền thoại. Do không có kinh nghiệm trong việc đào hầm và sử dụng thuốc nổ, 5 người đã vĩnh viễn nằm lại ở con đường trong quá trình xây dựng. Tuy vậy, đến ngày 1 tháng 5 năm 1977, đường hầm chính thức được khai thông, giúp cho 300 cư dân của làng được bước ra thế giới bên ngoài. Cũng như chúng ta, những người ở một thế giới hoàn toàn trái ngược với Guoliang, được dịp chiêm ngưỡng một vẻ đẹp mang đặc trưng rất riêng của ngôi làng được làm hoàn toàn từ đá, thứ vật liệu duy nhất mà họ có. Những ngôi làng không sơn, không trang trí cầu kỳ, chỉ là những khối đá xếp chồng lên nhau, mái lợp bằng phiến đá dày, tường là vách núi tự nhiên được đục thẳng vào lòng đá. Cửa sổ mở ra không phải phố xá, mà là vực sâu hun hút của dãy Thái Hành. Và nếu Guoliang được làm hoàn toàn từ đá, thì ngôi làng cổ Bảo Sơn Thạch Đầu ẩn sâu giữa những vách núi dựng đứng của sông Jinsajiang, nơi dòng nước cuộn mình chảy qua tỉnh Vân Nam, có một ngôi làng mà ngay cả nhiều người bản địa cũng chưa từng nghe tên. Người ta gọi nó là Bảo Sơn Thạch Đầu, một nơi không dành cho những kẻ vội vàng. Và hành trình đến đó không hề dễ dàng. Bạn sẽ phải men theo những con đường đá gập ghềnh, từng bậc thang như thử thách ý chí. Không xe cộ, không đường bằng phẳng, chỉ có đôi chân và sự kiên nhẫn. Mỗi khúc cua gấp là một lần tim bạn thắt lại, tự hỏi liệu phía trước có gì đáng để mình tiếp tục. Rồi bất chợt ngôi làng hiện ra. Từ xa nhìn lại, cả Bảo Sơn như mọc lên từ lưng núi, xếp tầng tầng lớp lớp, trông giống hệt một cái nắm khổng lồ đang bám chặt vào vách đá. Những ngôi làng đất và đá nối nhau, lưng tựa núi, mạch hướng ra dòng sông cuồn cuộn phía dưới. Như thể con người nơi đây đã học cách chung sống với thiên nhiên, chứ không chống lại nó. Ít ai biết rằng nơi đây đã tồn tại gần 800 năm, từ triều đại Tống đến triều đại Nguyên. Đây chính là một trong những nơi cư trú sớm nhất của người Nazi, những con người lặng lẽ nhưng kiên cường. Họ sống ở độ cao hơn 1.700 mét. Mùa hè, cái nắng như thiêu đốt da thịt. Mùa đông, gió lạnh cắt vào từng hơi thở. Nhưng họ vẫn ở lại, không chỉ ở lại mà còn biến nơi khắc nghiệt này thành nhà. Họ dẫn nước từ dòng Kim Sa về tận trong từng căn nhà. Họ đẽo đá làm giường ngủ. Họ dựng bếp, lập bàn thờ tổ tiên và trồng lúa trên những thửa ruộng bậc thang treo leo giữa vách núi. Cuộc sống nơi đây không ồn ào, không tiện nghi, nhưng lại bền bỉ và đáng kinh ngạc. Ngày nay, người ta trầm trồ trước những căn nhà ẩn mình dưới lòng đất của giới siêu giàu, những công trình xa hoa, kín đáo và hiện đại. Nhưng từ hàng trăm năm trước, con người đã biết đào sâu vào lòng núi, tận dụng đá và đất để xây dựng nơi trú ẩn cho chính mình. Sanjo ẩn mình dưới lớp đất phù sa dày của vùng giao thoa ba tỉnh Hà Nam, Sơn Tây và Thiểm Tây. Có một nơi mà nếu chỉ nhìn lướt qua, bạn sẽ nghĩ đó chỉ là một cánh đồng bình thường. Không nhà cao, không mái ngói, không dấu hiệu của một ngôi làng. Nhưng chỉ cần bước thêm vài bước, bạn sẽ thấy một lối đi nhỏ dẫn xuống lòng đất. Và ngay khoảnh khắc đó, cả một thế giới khác mở ra. Đó chính là hang động Sơn Châu, một ngôi làng biến mất khỏi mặt đất, nằm gần Samensia. Không giống bất kỳ nơi nào khác, người dân nơi đây không xây nhà theo hướng lên trời, họ đào xuống đất. Từng căn nhà hình vuông, hình chữ nhật được khoét sâu vào lòng đất, tạo thành những sân trong kín đáo. Bên trên nhìn xuống chỉ là một khoảng trống,
nhưng bên dưới lại là cả một không gian sống hoàn chỉnh, có phòng ngủ, bếp, nơi thờ cúng, tất cả đều ẩn mình dưới mặt đất. Nghe có vẻ kỳ lạ nhưng lại vô cùng thông minh. Mùa hè, khi cái nóng miền Bắc Trung Quốc như thiêu đốt, những căn nhà này vẫn mát lành tự nhiên. Mùa đông, gió lạnh thổi qua mặt đất, nhưng bên dưới lại ấm áp đến bất ngờ. Tất cả là nhờ lớp đất phù sa dày vừa cách nhiệt, vừa giữ nhiệt. Không máy lạnh, không lò sưởi, chỉ có trí tuệ của con người từ hàng trăm năm trước. Phương pháp xây dựng này xuất hiện từ thời nhà Thanh và đến nay vẫn còn tồn tại. Có hơn 100 hang động đã được phát hiện, chia thành nhiều khu vực khác nhau, từ du lịch sinh thái, tham quan trọng điểm cho đến những khu nghỉ dưỡng. Đặc biệt, có tới 73 sân trong cổ được bảo tồn gần như nguyên vẹn, như những hóa thạch sống, kể lại câu chuyện về một thời con người sống hòa mình hoàn toàn với thiên nhiên. Ngôi làng kỳ lạ nào làm bạn ấn tượng và muốn được một lần đặt chân tới? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!